Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau màn bốc thăm đầy kịch tính, cuối cùng cũng đã có kết quả ghép cặp vào chung kết. Rốt cuộc thì cả Long Hạo Thần và Dương Văn Chiêu đều không thể về cùng đội với manh nữ Thải Nhi. Nhìn sơ bộ có thể thấy Long Hạo Thần ở tổ thứ nhất cùng đội với Tinh Tuyền, Trần Anh Nhi và Vương Nguyên Nguyên. Thải Nhi, Lý Hinh, Lâm Hâm và Tư Mã Tiên là thành viên của đội thứ hai. Dương Văn Chiêu cầm trong tay trái bóng xanh nên ở đội thứ ba. Lúc này, vòng chung kết chính thức bắt đầu. Trận đấu đầu tiên là của Long Hạo Thần và thích khách Tinh Tuyền. Vừa bắt đầu, Long Hạo Thần đã chủ động tấn công, đối diện công kích bay đến, Tinh Tuyền sử dụng ngự phong dược tránh né, đồng thời trực tiếp phi hành bay lên không trung. Tinh Tuyền tốc độ cực nhanh, hầu như chỉ là chớp mắt một cái đã đến sau lưng Long Hạo Thần. Trong hai tay xuất hiện hai con dao găm, bên trái đâm về hướng lưng Long Hạo Thần, còn bên phải thì hướng tới sau gáy hắn. Long Hạo Thần gần như là trọng tâm không ổn định, rất nhanh phóng ra lá chắn trùng kích. Trong khoảnh khắc, Tinh Tuyền đã phán đoán ra tu vi của Long Hạo Thần. Có thể đem kỹ năng này sử dụng uy lực đến tận đây, như vậy chỉ có một giải thích, hắn đã tới ngũ giai. Nhưng gã không có thời gian suy nghĩ gì khác, thân thể trên không trung nháy mắt cuộn lại, linh lực phóng ra đồng thời trong tay hai thanh dao găm chém về phía trước, cùng lúc va chạm với quan kiếm trên tay Long Hạo Thần. Chứng kiến một màn này, những thành viên bên dưới khán đài không khỏi trầm trồ, nhất là Trần Anh Nhi, nhìn vẻ ngoài điển trai cùng cách ra đòn dứt khoát của Long Hạo Thần khiến nàng hết sức tán dương. Trên sàn đấu, sau khi đấu qua đá lại vài chiêu, Long Hạo Thần trực tiếp sử dụng ra kỹ năng tỏa định. Đây là kỹ năng của lục giai kỵ sĩ, ngay cả Dương Văn Chiêu có thực lực như vậy đều thất bại trước kỹ năng tỏa định này. Huống chi là Tinh Tuyền tu vi yếu hơn Long Hạo Thần nhiều, mà kệ gã có năng lực tránh né giỏi bao nhiêu, khoảnh khắc kỹ năng tỏa định hoàn tất, thánh quang chảm nháy mắt ở trên không trung biến đổi theo thân thể gã chém xuống. Cũng trong lúc này, ở sân thi đấu bên cạnh, Lâm Hâm cùng với Tư Mã Tiên vừa tiến vào sân đã không ngừng đánh giá đối phương. Trong trận đấu này, bởi vì mục sư không giỏi công kích, cho nên giai đoạn chung kết chỉ có mục sư tham dự thi đấu. Chỉ cần mục sư có thể phòng ngự 10 phút bất bại thì là chiến thắng. Trong toàn đội, mục sư tác dụng trọng yếu nhất là trị liệu và phụ trợ. Nếu so về chiến đấu, đương nhiên là không công bình với mục sư. Cho nên, trận tuyển chọn liệt ma đoàn mới có quy định như vậy. Lâm Hâm sau khi đánh giá qua Tư Mã Tiên thì vô cùng ấn tượng với cái đầu chọc bóng loáng của hắn. Lúc này, bật chế độ tự mãn, Lâm Hâm nở một nụ cười chuẩn xoáy ca hướng về phía đối thủ khẽ nói: "Chào Tư Mã huynh, ta là thí sinh đứng đầu vòng loại ma pháp thánh điện, không bằng huynh tự động nhận thua đi thì chẳng phải ảnh hưởng trận đấu sau." Mục sư sợ nhất là thích khách, kế đến chính là ma pháp sư. Lâm Hâm là đang nói cho Tư Mã Tiên biết được công kích của ta mạnh lắm, người chống đỡ không được đâu. Nếu đổi lại là mục sư khác, có lẽ thật sự bị danh tiếng đứng đầu vòng loại ma pháp thánh điện hù sợ, nhưng Tư Mã Tiên lại khác. Nhận thua cái đầu mi, lão tử cũng là đứng đầu vòng loại mục sư thánh điện, ta đến đây. Vừa dứt lời, Tư Mã Tiên hiếu chiến vào tới chỗ Lâm Hâm. Trên đỉnh ma pháp trượng khảm bảo thạch vàng nhạt bỗng nhiên sáng lên, không khí thần thánh đậm đặc lan tỏa. Lâm Hâm trong lòng thầm mắng, pháp trượng hỏa vân tịnh xuất hiện trong lòng bàn tay. Ngay sau đó, một con phượng hoàng lửa xuất hiện sau lưng hắn vô cùng diễm lệ. Lâm Hâm là ma pháp sư ngũ giai, Tư Mã Tiên chu vi chỉ có tứ giai, linh lực hai bên cách biệt rất xa. Hơn nữa, Lâm Hâm khống chế hỏa nguyên tố cực kỳ nhuần nhuyễn. Khoảnh khắc tấm chắn lửa bị Tư Mã Tiên đập vỡ, lại một tấm chắn khác xuất hiện. Cùng lúc đó, Lâm Hâm lần nữa phóng ra phòng ngự hỏa hoàn, lần này thuận lợi để Tư Mã Tiên lùi ra phía sau. Lý Hinh ngồi phía dưới quan sát trận đấu này vô cùng kinh ngạc, chứng kiến uy lực mà Lâm Hâm thể hiện, Lý Hinh cũng phải trầm trồ. Không ngờ cái tên hay ra vẻ kia thật sự có chút bản lĩnh. Chiến đấu giữa ma pháp sư và mục sư, không ngờ là mục sư chủ công, ma pháp sư chủ thủ. Thế sự này tuyệt đối là trận chiến quái dị nhất. Không chỉ trọng tài, mấy vị điện chủ cũng bị một màn này làm cho đứng ngồi không yên. Đúng trong khoảnh khắc này, trọng tài hô lên một tiếng. Trận tiếp theo, Thải Nhi đấu Lý Hinh, hai người ra sân. Đụng phải Thải Nhi, Lý Hinh có chút khó xử, nàng chần chừ một lúc đã nghĩ xong xuôi, có thể đi vào chung kết xem như nào may mắn lắm rồi. Muốn đạt được thứ hạng cao gần như là không khả năng. Chỉ có tiến vào 10 thứ hạng mới có giải thưởng, đột phá ở tổ này là không dễ dàng. Nếu đã như vậy thì nương tay đi, cũng tốt lấy lòng đệ đệ. Nàng vừa nghĩ vừa kéo gậy trúc của Thải Nhi dẫn nàng đi vào trong sân. Cũng trong lúc này, ở phía bên kia, trọng tài hét lớn kêu gọi lực chú ý của hai người đang trong tình trạng căng thẳng đối chiến. Trận đấu kết thúc, Tư Mã Tiên thắng, khiến cho Lâm Hâm vô cùng tức giận. Đến đây thì cũng hết tập 34 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.